Vâng, kính chào toàn thể quý đồng hương. Rất vui được đàm đạo với quý vị trong chương trình Đạo và Đời ngày hôm nay. Và như quý vị cũng có biết, trong những tháng vừa rồi, chúng ta đã đi qua những vấn đề gây đổ vỡ gia đình. Trong đó có tiền, trong đó có phim ảnh đồi trụy, trong đó có ngoại tình. Và tôi cũng trình bày với quý vị rằng chim có tổ như ta có nhà, chim mà mất tổ thì không còn tiếng ca. Đó là đề tài mà chúng ta sẽ nói ngày hôm nay, là để xây dựng một cái mái ấm gia đình. Chúng ta có sự hiện diện rất quý ngày hôm nay, đó là vị giáo sư tiến sĩ Dr. Mark Weston. Ông đã tư vấn về gia đình hơn 15 năm và ông cũng là một người giáo sư về psychology. Cho nên giờ phút này, kính mời giáo sư tiến sĩ Dr. Weston, would you please send your warm greetings to the people of Vietnam? Well, I'd like to say thank you for the opportunity to spend some time with you today. It's been a few years since I was last in Vietnam, where we were teaching at the university with psychology and counseling. Enjoyed the country, I enjoyed the people and the culture, and it's very, very much a privilege to be back sharing with you today. Nice. Giáo sư trình bày chúng ta rằng ông rất là quý được đàm đạo với quý vị và ông cũng đã từng sang Việt Nam dạy ở trường đại học về vấn đề tư vấn gia đình và rất vui được trình bày trong những giây phút ngắn ngủi này. Thưa giáo sư Dr. Weston, when you come to counseling, people they hesitate. Why do I need counseling? I'm not sick or I'm not mental. So would you help us to understand the benefits and the importance of family counseling that you have done for more than 15 years? Tiến sĩ có thể trình bày cho chúng ta biết được cái tầm quan trọng, cái ích lợi của vấn đề tư vấn gia đình trong chuyên môn mà ông đã phục vụ hơn 15 năm qua. Would you? Well, the importance, I believe, of family counseling and individual counseling is that there are many who go through marriage and go through life in families hurting. Yes. And in those hurts, they feel like there is no hope. And part of what we want to do is come alongside in counseling and provide families, individuals and couples with hope. Yes. Giáo sư trình bày rằng, vâng, quý vị thấy đó là trong phương diện về tư vấn gia đình là đem đến cái sự hy vọng. Bởi vì trong cuộc sống chúng ta có những vấn đề gỡ rối tơ lòng mà khi mình không rỡ được thì chúng ta phải làm gì? Thì đây là những văn phòng từ phía những nhà chuyên môn đem đến cái hy vọng, cái cách thức mà chúng ta có thể trò chuyện mà đôi bên hiểu được với nhau, có một cái người thứ ba mà chuyên môn nữa, thì đúng hơn ông đó trình bày đó là cái sự hy vọng mà đem đến cho những mối gia đình đang bị trục trặc. And it's interesting, I think, because in counseling, I think there's a hesitancy regardless of culture. Yes. Many people, whether it's American culture, European culture, Asian culture, there's a hesitancy to come to counseling out of fear of being diagnosed as having a major mental illness, or fearing that there is some type of chronic problem going on that they cannot handle themselves. There's a shame or embarrassment factor. And what I have found in my practice and in talking with other clinicians is that many are just simply stuck in bad patterns or behavior patterns or routines. And so coming to counseling is a way to help get them unstuck. Vâng. Giáo sư trình bày chúng ta rằng quý vị thấy đó, thường mình nghe đến vấn đề tư vấn gia đình, đi gặp ông tư vấn gia đình thì mình tưởng tượng giống như là mình hơi ngại ngùng. Bởi vì có lẽ người châu Á chúng ta chưa có quen với những vấn đề đó, nhưng thật sự quý vị trong đời sống hàng ngày, đặc biệt với xã hội Tây phương, khi thống kê cho thấy rằng người ta không phải là bị bệnh về tâm thần hay là phải chờ những sự việc nó trầm trọng xảy ra, nhưng mà khi có những mối liên hệ mà không giúp được cho cái người phối ngẫu mình thấy được tình yêu của mình, hay là mình bị stuck, ông dùng cái từ là stuck, tức là mình bị mắc kẹt ở trong một cái khoảng tình cảm mà mình không có thổ lộ tâm tình của mình được, thì trình bày đến với cái người tư vấn gia đình như giáo sư tiến sĩ ở đây thì có thể nói được cái ngôn ngữ của người phối ngẫu của mình. Và dĩ nhiên quý vị thấy khi chúng ta trong cuộc sống hàng ngày mình bệnh thì mình đến gặp bác sĩ, mình bị đau chân thì gặp bác sĩ chân, thì ở đây cũng vậy.
trái tim chúng ta khi trái tim không có ngủ yên, hoặc tình cảm chúng ta không có được trôi chảy tốt, tức là ông dùng cái từ mà bị stuck đó, bị ngăn chặn lại đó, thì đây là những vị giáo sư, những vị bác sĩ về tâm linh và những vị giáo sư về gia đình sẽ giúp cho chúng ta làm hòa với những cái mối gọi là gỡ rối tơ lòng. Well, Dr. Weston, here is the challenge. You are talking to the people of Vietnam, and we are crossing the culture right here. And I know that broken people are broken. Is there any general guideline, the instruction that you minister to the broken lives that regardless you are Vietnamese or American or any ethnicity? Câu hỏi đặt ra là bây giờ thì chúng ta thấy rằng ông là một người Mỹ, ông tư vấn cho nhiều người Mỹ, nhưng ở đây chúng ta là người Việt Nam, thì vấn đề tư vấn cho người Việt Nam hay những sắc dân khác nó có khác gì không khi chúng ta có những cái sự thiểu não trong cuộc sống của mình? Dr. Weston? There are guidelines that I believe cross cultures. And of those guidelines, many are designed to be respected by therapists under ethical guidelines through practicing as a professional counselor. Among those, and chief among those, is the issue of both respect for the client and confidentiality. Yes. Vâng, giáo sư trình bày chúng ta rằng khi chúng ta bị tổn thương, đau lòng thì người nào cũng giống nhau cả, không có màng là quý vị là màu da hay là chủng tộc. Điều mà giáo sư trình bày đó là trước nhất là người tư vấn gia đình phải tôn trọng cái người đến để tìm cầu cái sự tư vấn, và điều thứ nhì nữa là phải hiểu được cái phương diện, giữ được cái vấn đề confidentiality, tức là cái sự mật thiết, mình tôn trọng và không có nói ra những điều đó. Cho đó là cái văn phòng của ông cung cấp. What hope and what change could you offer to make sure that your counseling is effective when people come into your office, Professor? Well, hope is in change is that I think change is inevitable. And if a client is willing, or a couple or a family are willing to come in and work towards the healing that they are seeking, change can happen. But it takes the therapist being respectful of their current location, where they are emotionally in that moment, or where they are in their stuck point. It also involves issuing them confidentiality, that what is said in a session stays in a session, so that they feel it is a safe place in which they can share. And then also giving them that unconditional caring and kindness and listening ear in a very non-judgmental way, so that we can facilitate for them through insight and observation, an understanding of how they got to where they're at and where they want to go. Thank you. Quý đồng hương thấy lời trình bày của vị tư vấn gia đình đó là dĩ nhiên khi chúng ta đến văn phòng thì chúng ta được cái sự bảo vệ bằng cái ngành chuyên môn là chỉ có quý vị và người tư vấn của mình biết mà thôi. Điều quan trọng mà ông vừa trình bày nữa là khi quý vị trình bày cái nỗi tơ lòng của mình mà cái người tư vấn thấy được cái hoàn cảnh và những cái gọi là cái background, cái hoàn cảnh mà mình đã ở trong đó và đã xảy ra như thế nào, thì họ mới biết được. Điều mà ông giáo sư trình bày nữa là khi tôi trò chuyện với ông đó là chúng ta khi đến văn phòng tư vấn, cái sự thành thật của chúng ta là một cái điều hết sức quan trọng để nói đến cái điều là tôi muốn được chữa lành. Cái sự thành thật của quý vị sẽ giúp cho cái người giáo sư tư vấn gia đình giải quyết được vấn đề rất là rõ ràng. Một điều mà ông có trình bày nữa là tôi nghe được tư tưởng của ông đó là cái sự quan tâm đặc biệt của cái người tư vấn gia đình dành cho những người mà đến tìm cầu cái sự hạnh phúc trong cái hôn nhân. Nói đến cái mỗi không còn nó là một cái sự công việc nữa. It's not just the work but the care that you just said, which is very touching, Professor. Đó là cái tấm lòng, cái công việc mà họ yêu thích, bởi vì họ muốn nhìn thấy được cái đời sống của quý vị thoải mái hơn và hạnh phúc hơn. Dr. Weston, here is the challenge. The Vietnamese people, when they came to the US, there is a cultural shock. Over there in Vietnam, the men are in charge at home. Over here, you see a cultural shock and sometimes the barriers of the language and the new environment. So there is a change in the roles of genders. Would you help us and the Vietnamese people to balance the role once they come and live in America? Well, any type of change of culture takes a process of acculturation. And the challenge for any family is to
how to blend into their new culture without sacrificing their old culture. Yes. And to be respectful of both. Definitely in Western culture, you see more egalitarian type relationship, division of roles and responsibilities by the man and the woman, the husband and wife in the home. Yes. And I think in counseling, when we come together, we want to help couples understand that there are certain roles and responsibilities that need to be explored by what we know from research and study that are important even in cross-cultural situations, namely roles of fathers in the home and the effect that they can have and the impact they have not just on sons but also on daughters, and the importance of how a husband needs to recognize that his desire and need for respect comes from how much he demonstrates love for his wife. Yes. Quý vị thấy giáo sư trình bày, dĩ nhiên tôi đặt câu hỏi cho ông là với người Việt Nam chúng ta, khi chúng ta sang Mỹ thì phần nhiều chúng ta thấy là ở Việt Nam thì người đàn ông chúng ta là cái người đứng ra để lo cho gia đình nhiều phương diện. Nhưng mà khi sang Mỹ rồi, vấn đề môi trường mới nè, rồi ngôn ngữ thì người vợ quán xuyến nhiều hơn. Thật sự chúng ta thấy rằng ngày hôm nay trong xã hội Tây phương, đặc biệt trong cộng đồng châu Á ở Mỹ, người vợ, người phụ nữ là những người đứng lên để mà gồng gánh sang hà cho gia đình và cho con cái. Thì ông trình bày đó là ông trình bày đó là với cái môi trường mới đó thì hai người vợ và chồng phải tương hỗ lẫn nhau, và đặc biệt khi cái sự tương hỗ đó chúng ta làm việc chung với nhau giúp cho con em của chúng ta mỗi đứa nó thấy được cái role của cha với mẹ, phục vụ nhau và làm việc chung với nhau. Chung người Việt mình nói rằng thuận vợ thuận chồng thì tát bể đông cũng cạn. Trên đó là cái ý mà giáo sư trình bày lớn cho chúng ta. Tôi đặt một câu hỏi nữa cho giáo sư ở đây. I'm going to ask you another question right here. When you provide the counseling for the people, what authority that you would bring to them that they would hold on to? What would be the authority and I would say the qualifications that they would trust and hold on to your teaching, Dr. Weston? Well, I practice in my clinic as a integrated therapist, and what that means is I have been trained to integrate and build psychology upon a strong foundation of theology. And I think the authority for me in our work that comes with our counseling is that authority that comes from our relationship and our spiritual nature, our relationship with God. Yes. Building on that and establishing that as the ultimate authority for life and living is important. But also then comes the authority that comes from an individual coming to a counselor, seeing them as the expert through education and training, through licensing. All these things can contribute to that sense of authority. Yes. But ultimately, it is the authority of the Lord and God in our lives. And for many, of course, coming into our culture and many different backgrounds of what that means to people. I've worked with Muslims, I've worked with Hindus, I've worked with Christians and Catholics, all different types of backgrounds of religious beliefs. But it's that spiritual foundation upon which we try to help identify first and build on, but coming from a biblical worldview, which is my worldview. We build on a sound theology of who God is and the authority He has in our lives to then not just change our behaviors, but what I call transformation or transform our lives. Yeah. Điều giáo sư vừa mới trình bày cho chúng ta thấy đây là một vị giáo sư, ông được huấn luyện ở trong cái trường đại học và cũng được cấp bằng với tiêu chuẩn của quốc gia. Cho nên tất cả những vốn liếng của ông học là được trong những cái sự nghiên cứu mà những nhà tư vấn gia đình đã ghi ra, và ông chiếu theo đó là những cái dữ kiện thật. Và một mặt khác mà quý vị biết thêm về giáo sư tiến sĩ Weston thì dĩ nhiên ông được huấn luyện với cách nhìn ở trong cái phương diện của Kinh Thánh, và đó là một cái authority, là cái vấn đề giá trị mà rất rộng, là ông dùng Kinh Thánh để mà tư vấn gia đình, đành rằng tất cả những cái nguyên tắc đó đến từ những cái dữ kiện về những cái sự nghiên cứu trong ngành tư vấn, về ngành tâm lý học, và cách nhìn đó giúp người ta thấy được một cái lối thoát, đó là
Thiên Chúa, tức là Thượng Đế ban cho chúng ta quyển Kinh Thánh. Vì khi chúng ta nghiên cứu được thấy những cái mầu nhiệm, thấy những cái nguyên tắc mà áp dụng trong gia đình, thì đó là cái authority, tức là cái thẩm quyền mà giáo sư dùng để mà giúp cho đời sống của chúng ta mỗi ngày mỗi tốt lành nhiều hơn. Here is my hard question for the people. They might not know you a lot, Dr. Weston, but they can understand you at this moment. What is the number one message from your heart to bring to the people of Vietnam that, yes, even though I am broken, my friendship, my marriage right now, there is no hope. What could you bring to those circumstances that they're willing to seek help from your office, Dr. Weston? Well, I think it goes to that word I just used, transformation. I believe transformation happens when we come to an honesty in our relationship and in ourselves that something is not working well. We need to be able to first start there and then realize that if I've had a physical hurt, it's very easy and simple to seek out a medical solution. There's very little hesitation in that. But when I have an emotional hurt, equally I should seek out a healing through counseling that is centered on strong godly principles as well as sound psychology interventions. But there's a hope. That you don't have to suffer in your hurts and in your behavioral patterns that are affecting negatively your marriage or your family. The hope is that there is healing available, and it takes honesty. It takes the willingness to come forward and say, whether it's with the support of family, with the support of friends, to come to someone who can sit with you, guide you, and help you discover that there is the hope of change, there is the hope of healing, and that can happen if you are willing to take that first step, that courageous first step. Thank you, Professor. Quý vị thấy lời trình bày của giáo sư cũng rất là rõ ràng, là cá nhân chúng ta phải tìm kiếm một cái phương cách để mà xây dựng cái đời sống gia đình của mình mỗi ngày mỗi lành mạnh hơn. Và đây là những cái nguyên tắc, những cái resource từ văn phòng của giáo sư tiến sĩ ở đây là gì? Trở lại vấn đề là nếu chúng ta muốn có một mái ấm gia đình mà trong cái hoàn cảnh mà chúng ta thấy đang bị tan vỡ hoặc chúng ta thấy không có những hy vọng, thì mình phải đi tìm, tức là mình phải bước ra khỏi cái hoàn cảnh đó và đi tìm những cái sự nguồn trợ giúp. Những lời trò chuyện với lại giáo sư tiến sĩ ở đây thì ông cũng nói rằng chính ông cũng đã nhìn thấy được những người có một cái sự can đảm bước ra khỏi cái sự gọi là cái comfort zone ở cái nhà của mình đó, để đến một cái văn phòng tư vấn về gia đình. Đó là cái chuyện bình thường, bởi vì mình muốn cưu mang, mình muốn tìm thấy một cái giải pháp tốt cho gia đình của mình, thì đến với những người chuyên môn. Giống như quý vị, như ông trình bày, khi mình bệnh thì mình tìm tới bác sĩ. Khi những mối hạnh phúc trong gia đình không xảy ra tốt đẹp thì quý vị tìm đến những nhà tâm lý học. Đó là điều tự nhiên, và ông cũng nhấn mạnh lại là phải courageous, tức là mình phải gan dạ, mạnh mẽ trong vấn đề gọi là đem đến cho gia đình những giây phút thoải mái, và phải tìm cách mà chúng ta có thể thấy được cho người phó ngẫu của mình rằng anh cũng muốn hay là em cũng muốn tìm những cái hướng đi để giúp cho gia đình mình mỗi ngày mỗi lành mạnh nhiều hơn. Dr. Weston, knowing that a lot of broken lives out there, you have helped many people in the 15 years. Would you give some certain hope from stories, a testimony that you have witnessed that they came as broken, but once been with you for certain time, they have a happy home? Would you give some certain pictures, a certain hope, or even a story that you would minister to the people here? There are so many opportunities that I could share with you about people who have come and found the healing that we're talking about, restoration of their marriage, yes, restoration of their relationship to the parent, to the child. Two examples come to mind. The first was a client who came with severe depression, yes, depressions that were brought on by years of verbal abuse, lies that were spoken into her life. But throughout the counseling and through the opportunity of experiencing transformation through the power of God in her life, she was able to find healing and strength in a new relationship, and a new life that was totally different from her previous. Yes. And the other one that I would share is a couple who
actually divorced, and in the process came back after healing themselves, finding healing for their own individual lives, came back with wanting to restore the marriage relationship. And so through counseling, we were able to help them restore the relationship to where they actually were remarried and now have a very strong, very loving family with kids that are becoming stronger. Those are the kind of stories that counseling can give to those who are willing to go forward. Vâng, quý vị thấy nghe điều trình bày của ông, và dĩ nhiên trong công việc của anh hàng ngày thì ông thấy như thế này. Có những đối tượng đến trong văn phòng của ông mà phải nói là tan vỡ cái cuộc đời của mình, và đó là cái chặng đường cuối cùng để mà đến, thì qua cái sự willingness là cái sự sẵn lòng để tìm cầu cái sự giúp đỡ, chính ông đã chứng kiến những con người thật lòng tìm kiếm thì cái sự hy vọng lúc nào cũng đến với họ, và ông đã thấy được những cái sự đổi đời, tức là cuộc sống nó được biến hóa khi mình tìm một cái phương cách mới giải quyết cho gia đình của mình. Câu chuyện thứ nhì đó là một người phụ nữ đã bị ly dị, và qua cái đời sống, qua cái sự tư vấn của văn phòng của ông, người phụ nữ này đã tìm được lại cái sự hy vọng là làm hôn nhân lại với người phối ngẫu của mình, và cuộc sống mỗi ngày mỗi trở nên rất là tốt đẹp. Thì đây là những cái hy vọng mà tôi tin rằng quý vị nghe. Trở lại vấn đề là gì? Chúng ta phải mạnh dạn để tìm cái sự trợ giúp. Dr. Weston, your last and final hope to the people that you would like to minister to today, what could you say that they would take to their heart right now? If you are experiencing difficulties right now in your life or in your marriage or with your kids, please reach out. Reach out to your local community counselor, Christian counselor in your area. You can even start with your pastor, priest, rabbi, monk, whatever your faith is. But reach out and find that healing and take that first step. Vâng. Vì thời gian có giới hạn cho nên chúng tôi sẽ mời tiến sĩ Mark Weston gửi đến lời chào cùng toàn thể quý vị. Doctor, would you send your farewell to the people? Again, it's been a joy to spend time with you and to share with you, I think, a very important part of your lives. The art of counseling, the hope that can come from it. And it's my deepest hope and prayer that you will find the healing and hope that counseling can offer and bring a restoration to the mind, body, and spirit, and the wholeness to your family and to your own life. So thank you for the opportunity. Food, thank you also. Vâng, ông gửi lời chúc đến quý vị từ đời sống tâm linh, sức khỏe đến vấn đề hôn nhân luôn luôn được hạnh phúc, và quan trọng là hãy tìm kiếm những phương cách để giúp gia đình của mình mỗi ngày một hạnh phúc hơn. Trân trọng gửi chào toàn thể quý đồng hương.